안녕하십니까? 베트남인을 위한 종합 한국어 6급은 같이 공부하고 있는 흥센입니다. 안녕하십니까. 강유리입니다. 강 선생님, 네. 스포츠를 좋아하세요? 네. 운동은 제가 직접 하는 건 좋아하지 않은데요. 보는 것은 좋아해요. 특히 야구나 축구 경기 관람을 즐겨 합니다. 흐엉센 선생님은요? 저는 직접 하는 거는 배드민턴은 좋아하고요. 그리고 관람하는 거는 축구를 좋아합니다. 그러시군요. 요즘에는 이렇게 스포츠를 즐기거나 하는 사람들이 많아진 만큼 스포츠 관련 산업들도 날로 이렇게 증가하고 있는데요. 그래서 이런 것들을 주제로 관련된 표현과 문형들을 공부해 보도록 하겠습니다. 네, 오늘 질과 현대사회와 스포츠 주제로 같이 공부하겠습니다. 네, 먼저 주제 관련 어휘부터 함께 살펴보겠습니다. 여러분, 어휘 예습은 다 해두셨지요? 먼저 경기 종목 및 대회 관련 어휘를 한번 살펴볼 텐데요. 여러분, 종목이라는 단어가 나와 있네요. 여러분은 여러 가지 그 스포츠 경기, 스포츠 운동 중에 어떤 종목을 좋아하세요? 우리 베트남에서는 어떤 종목이 인기가 있나요? 자, 여기 여러 가지 종목들이 나와 있어요. 보시면은 국이라는 말이 나와 있는데 구는 공을 가지고 하는 경기를 이야기해요. 구기 종목에는 어떤 것이 있죠? 농구라든지 배구, 야구 이런 것들 구기 종목에 들어가는 것이죠. 자, 그리고 이쪽에 보시면은 투기라는 말도 있네요. 투기는 싸우는 경기라는 뜻이에요. 여기에서 한번 투기를 찾아보세요. 어떤 경기가 있나요? 그렇죠. 레슬링 같은 거, 두 사람의 힘을 겨루는 것이죠. 또는 한국의 태권도도 투기 종목의 하나입니다. 자, 이렇게 운동 경기에서 세계의 선수들이 모두 모여서 자기의 실력을 겨루는 그런 큰 대회가 있죠. 여러분 잘 아시죠? 네, 올림픽이라고 합니다. 여름에 열리는 하계 올림픽과 겨울의 스포츠를 겨루는 동계 올림픽이 있어요. 이런 올림픽과 같은 큰 경기를 여는 것을 개최하다는 말이 있는데요. 이쪽에 보면 네, 올림픽을 하다 또는 열다 또 다른 말로 개최하다는 말도 씁니다. 올림픽뿐만 아니라 여러분 월드컵도 굉장히 큰 축구 경기지요. 브라질에서 월드컵이 개최되었다 이렇게도 사용할 수가 있네요. 자, 계속해서 보면 경기 진행 관련 어휘들을 보겠습니다. 경기 진행은요. 우리가 경기는 싸우다라는 뜻으로 해서 경기를 이야기할 때 전이라는 말을 많이 쓰고 있어요. 우리 전쟁할 때 전인데요. 리그 전 또는 축구 같은 경우에는 45분씩 앞에서 하는 전반전 또 그 뒤에 하는 후반전 이렇게 나뉘게 되죠. 또 그 전반전과 후반전에서 끝나지 않을 때는 어떤 것을 하나요? 연장전을 하게 되겠죠. 전이라는 글을 쓰는 것도 여러분 알아두시고요. 자, 계속해서 보시면 우리 경기를 하다, 경기를 진행하다 하는 것을 경기를 벌이다라는 말을 써줄 수 있어요. 자, 이 경기를 벌이다, 경기가 진행되다라는 뜻으로는 경기가 벌어지다라는 말로 관련해서 같이 알아두시면 좋겠습니다. 자, 경기가 벌어지고 있을 때, 지금 하고 있을 때 이기고 있다, 또 지고 있다는 뜻을요. 여기 앞서다, 뒤지다라는 말로 표현해 둘 수가 있는데요. 앞서다는 말 그대로 앞에 서 가는 것인데 여기에서는 경기에서 이기고 있다는 뜻이에요. 그래서 현재 베트남이 3대2로 이기고 있습니다. 앞서고 있습니다. 이렇게 표현해 줄 수 있습니다. 또 다르게는 우리 팀이 1대3으로 지고 있어요. 뒤진 채 전반전이 끝났습니다. 이런 문장도 만들어 줄 수 있겠네요. 자, 그래서 우리가 이기고 지다라는 말을 이야기할 때 승패라는 말을 하는데요. 완전히 이겼어요. 이기다, 승이라는 뜻으로 완전히 이겼어요 하면 완승이라고 하고요. 완전히 졌어요. 1점도 못 얻고 완전히 졌어요 하면 완패라는 말을 합니다. 그래서 완승을 하다라는 것을 또 다른 뜻으로 완승을 거두다라는 말도 있으니까 알아두시면 좋겠어요. 자, 또 하나는 이 승패가요, 이기다, 지다라는 뜻도 있는데 여러 번 경기를 했어요. 예를 들어서 가팀과 나팀이 있는데 두 팀이 여러 번 지금까지 경기를 했는데 그 경기 가팀과 나팀과 싸웠을 때 한 번 이겼고요. 한 번 졌네요 할 때는 1승 1패 이렇게도 이야기해 줄 수가 있네요.
자, 우리 이기고 지다를 승패라고 이야기를 했는데 여기에서 이번 경기에서 승패가 결정된다. 이기고 지는 것이 결정된다. 이런 말로도 쓸 수 있어요. 자, 또 다른 표현으로는요. 승부라는 말이 있어요. 이것도 똑같이 이기고 지다예요. 그럼 무승부는 무슨 뜻일까요? 그렇죠. 이기지도 않았고 지지도 않았다는 뜻이에요. 예를 들면은 축구 경기에서 1대1로 경기가 끝났어요. 그러면은 무승부로 끝나다, 승부가 나지 않다, 승패가 결정되지 않았다. 이렇게 이야기해 줄 수 있습니다. 자, 또 하나 보시면 우리 반칙이라는 말이 나와요. 경기에는 규칙이 있기 마련이지요. 규칙이 있어요. 그런데 규칙을 지키지 않는 것을 반칙이라고 합니다. 자, 반칙에 대한 표현 알아보면은 반칙을 내가 다른 선수에게 반칙을 했어요. 반칙을 가하다 또는 반칙을 범하다. 잘못을 했을 때 쓰는 표현 범하다라는 표현도 쓸 수 있고요. 또 반칙을 저지르다. 어떤 잘못, 이것도 마찬가지로 잘못이나 범죄를 했을 때 쓰는 표현 저지르다. 이런 표현으로 써줄 수가 있습니다. 자, 반칙까지 알아봤고요. 그 다음은 우리 선전하다라는 단어 알아볼 텐데요. 전이 아까 이제 싸우다라는 것이었는데 선은 좋다라는 뜻이 있어요. 그러니까 이것은 잘 싸웠다라는 뜻입니다. 자, 문장을 보시면 우리 대표팀은 강팀, 강한 팀 독일을 상대로 선전했어요. 굉장히 잘 싸웠어요. 선전했으나 아쉽게 1대2로 지고 말았다. 이렇게 문장 써줄 수가 있겠네요. 자, 계속해서 보시면 스포츠 직업과 산업 관련 어휘들이 나와 있습니다. 여러분, 스포츠의 인기가 굉장히 많아졌죠? 인기가 많아짐에 따라서 스포츠와 관련된 직업들도 굉장히 다양해지고 있고요. 관련된 산업도 아주 활발하게 지금 이루어지고 있어요. 여기에 우리가 흔히 알고 있는 선수와 감독들 관련된 이것들은 우리가 굉장히 흔히 알아왔던 그런 직업들이고요. 또 새롭게 물리치료사라든지 치어리더라든지 이런 직업들도 굉장히 인기가 많아지고 있죠. 자, 또 하나는 스포츠 구단, 또 스포츠 마케팅도요. 요즘 들어서 굉장히 관심을 받고 있는 분야 중에 하나입니다. 자, 여기까지 해서 여러분 우리 스포츠 관련 어휘들 함께 알아봤습니다. 또 흐엉센 선생님과 함께 연습하고 문장 만들어 보시기 바랍니다. 네, 여러분 그 스포츠에 관련 그 어휘는 어땠어요? 우리가 chúng ta có thể có những cái môn thể thao mà chúng ta yêu thích hoặc là những môn thể thao mà chúng ta rất là muốn xem. Vậy thì với người Việt Nam thì môn thể thao đó là gì hả các bạn? Các bạn thử nhìn câu này xem. 경기는 각각 11명이 넘지 않게 편성된 두 팀에 의해서 진행되며 팀 중의 한 명은 골키퍼이다. 무슨 축제? 무슨 스포츠? 무슨 스포츠 같아요? nếu mà nói dễ hơn thì 11명. 11명은 공 하나 가지고 노는 그 스포츠. 어떤 거예요? 축구죠. 축구. Phải không các bạn? Là chúng ta đang nói về môn thể thao là bóng đá. Như vậy khi mà các bạn thích một môn thể thao nào đó thì do là những cái từ chuyên về thể thao thì chúng ta có thể không biết. Nhưng mà khi chúng ta đọc tin hay chúng ta nghe tin trên TV thì chúng ta phải biết nhiều từ để chúng ta có thể biết được. Chẳng hạn như chúng ta có goalkeeper, chúng ta có subisu hoặc là chúng ta có 공격수. Đây là những cái từ dùng chuyên cho những người trong bóng đá, những cái vị trí là cầu thủ của bóng đá. Vậy thì các bạn có thể tìm hiểu thêm, chẳng hạn như là với Hàn Quốc thì môn bóng chày là một môn thể thao nổi tiếng. Như vậy thì những cái từ ngữ trong bóng chày là gì thì các bạn thử tìm hiểu thêm và chúng ta biết những cái từ ngữ đó để chúng ta có thể mở rộng cái vốn từ của mình về lĩnh vực thể thao các bạn nhé. Trong bóng đá thì chúng ta có 선수 교체 là gì các bạn? Thay cầu thủ phải không ạ? Chúng ta có 주심, trọng tài, và một số từ có thể dùng những cái từ những từ weather nữa các bạn. Chẳng hạn như chúng ta có ball, khung,
골대, net, black. Những cái từ đó thì có thể một số khái niệm người ta dùng tiếng Anh, goalkeeper cũng vậy các bạn ha. Như vậy thì chúng ta có thể mở rộng vốn từ của mình bằng cách tìm hiểu như thế này, và khi chúng ta đọc báo thì các bạn có thể hiểu hơn về một lĩnh vực thể thao. Thêm 2 cái câu ví dụ nữa về lĩnh vực thể thao thì các bạn xem coi những câu ví dụ này nói gì. 가장 유력한 우승 후보. 우승 후보 là gì các bạn? Là một cái 가장 유력한 là một cái đối tượng, một cái đội, một cái ứng cử viên mà có thể thắng trận rất là 유력하다, rất là có khả năng, có lực để mà thắng trận. 하나였던 브라질. Các bạn có nhớ cái World Cup vừa rồi không ạ? Vừa rồi thì là một trận rất là làm ngạc nhiên rất là nhiều người hâm mộ bóng đá, phải không các bạn? Thì Brazil là một trong những cái đội mà được tiên đoán là có thể là một đội mạnh và có thể thắng trong World Cup, nhưng mà 2014년 World Cup 준결승전 trong cái trận này thì 독일에 1대7로 피했습니다. đã thua đội Đức đến cái tỷ số rất là đáng ngạc nhiên, đó là 1-7 đó các bạn. Một câu nữa. 한국 프로야구는 1981년 11월 11일에 출범은 공표하였습니다. Một cái từ mới mà các bạn đã học, 출범하다. 출범 là một cái bước khởi đầu, một cái bước xuất phát gì đó các bạn ha. Là vào ngày 11 tháng 12 năm 1981 thì cái 한국 프로야구, cái bóng chày, cái giải bóng chày chuyên nghiệp của Hàn Quốc đã công bố là bắt đầu, đã được mở đầu từ lúc đó. 출범은 공표하였습니다. Được không các bạn? Đây là một số cái từ ngữ chẳng hạn như là 우승 후보, 준결승전 hay là 출범 hay là 공표하다. Một số các cái từ ngữ liên quan, mặc dù không có liên quan trực tiếp tới mà thể thao, nhưng mà các bạn có thể đọc nhiều, các bạn có thể thấy nhiều trong các cái bản tin thể thao. Đó là phần từ ngữ, và bây giờ vận dụng các cái từ ngữ này các bạn sẽ cùng với cô Khang vào các cái phần văn phạm, mẫu văn phạm đầu tiên. 네, 문법 시간입니다. 오늘 배울 첫 번째 문법은요. 리을 뿐더러 라는 문법이네요. 자, 먼저 예문부터 함께 보겠습니다. 국가대표 선수들은 연속되는 훈련에 적응해야 할 뿐더러 식사 조절도 해야 한다. 이렇게 나와 있네요. 자, 우리 배웠던 어떤 표현과 굉장히 비슷한 것 같은데 혹시 머릿속에 생각나는 거 있으신가요? 국가대표 선수들은 연속되는 훈련에 적응도 해야 돼요. 거기에만 그치지 않고 또 식사 조절도 해야 한다. 이런 뜻이에요. 배웠던 것, 그렇죠? 적응해야 할 뿐만 아니라 이것과 같은 뜻입니다. 자, 다른 예문도 한번 살펴보겠습니다. 컨디션 조절을 못한다면 좋은 성적을 거둘 수 없어요. 뿐만 아니라 뿐더러 동료 선수들과도 마찰이 생길 수 있다. 이런 문장이 나왔네요. 자, 이것도 괜찮죠? 이거는 선수들 이야기죠. 선수들 항상 컨디션이 좋아야겠죠. 좋은 성적을 거둘 수 없을 뿐더러 그치지 않고 이런 것도 나올 수 있어요. 이런 문장이 되어 있네요. 자, 그러면 계속해서 한번 보시면 여러분 명사인 경우는 어떻게 될까요? 그죠? 명사는 이다, 일 뿐더러 이렇게 얘기할 수 있어요. 자, 예문을 보시면 현대사회에서 스포츠는 우리 생활의 일부예요. 일 뿐더러 또 정치, 외교, 경제, 문화와도 상호 밀접한 관계를 맺고 있다. 이렇게 이야기해 줄 수 있네요. 어렵지 않으시죠? 그러면 흐엉센 선생님과 더 연습해 보시기 바랍니다. 문법. Cái mẫu văn phạm đầu tiên thì có khó không các bạn? Chúng ta vừa học là hoặc là riêng hoặc là 뿐더러. 뿐더러. Thì các bạn đã học một cái mẫu trước đây rồi, các bạn cũng có cái gì đó mà chúng ta học với chữ 뿐 rồi, các bạn có nhớ không? 뿐.
뿐. Các bạn có nhớ ra là chúng ta đã học 뿐만 아니라, 뿐만 아니라, 을 hoặc là riêng 뿐만 아니라. Vậy thì hai cái mẫu câu này nghĩa của nó hầu như là hoàn toàn giống nhau. Không chỉ cái gì đó mà còn, các bạn nhé. Nhưng mà các bạn chú ý ở đây là cách viết. Cách ở đây 띄어쓰기 là khác nhau các bạn ha. 을 뿐 các bạn không hề viết cách ra, trong khi ở đây chúng ta có 을 뿐만 아니라, chúng ta sẽ có viết cách các bạn nhé. Và so với 뿐만 아니라 thì 뿐더러 nó mang phong cách khẩu ngữ nhiều hơn, nghĩa là người ta dùng trong phong cách nói, trong văn nói nhiều hơn các bạn nhé. Vậy thì chúng ta sẽ cùng xem một cái câu ví dụ này. Ở đây chúng ta xem 스포츠 중계권의 단독 구매로 경제적 손실이 크다. Cái tình huống là gì? Là 스포츠 중계권의 단독 구매로 경제적 손실이 크다. Một cái thiệt hại, cái tổn hại về kinh tế thì lớn bởi cái việc mua cái 단독. 단독 là gì các bạn? 혼자서 다른 사람에게 주지 않고 단독적으로 구매 là mua cái 중계권. 중계권 là các cái 방송국, các cái 방송사 người ta muốn mua cái quyền tường thuật trực tiếp một cái trận bóng đá nào đó. Sports, những trận như là những cái trận bóng đá mà có nhiều người quan tâm như là World Cup hay là những cái trận bóng đá nổi tiếng mà trên thế giới đấy, các cái giải đấu nổi tiếng trên thế giới thì những cái nhà truyền thông á, người ta mới mua riêng cái quyền để truyền hình trực tiếp như thế thì để mua cho riêng mình 단독적으로 thì phải trả rất là nhiều tiền, cho nên là 경제적인 손실이 크다. 그리고 또한 사회적 파장도 적지 않다. chúng ta có chữ 파장. 파장은 chúng ta có chẳng hạn như chúng ta có 파장. 파장은 일으키다. 파장 ở đây các bạn sẽ dùng gì? 파장을 일으키다. Chẳng hạn như chúng ta có là gây ra một cái sự ồn ào, gây ra một cái vấn đề xã hội. 또한 사회적 파장도 적지 않다. Có nghĩa là 파장 크다. Chúng ta có thể là 파장이 크다, được không các bạn? Là tạo ra đưa ra một cái vấn đề xã hội, đưa ra một cái sự ồn ào trong xã hội, này là tạo ra, cái này là vấn đề lớn. Vậy thì hai câu này các bạn sẽ kết hợp lại như thế nào với cái mẫu câu chúng ta vừa học thôi các bạn? Bạn sẽ kết hợp lại xem 스포츠 중계원의 단독 구매로 경제적 손실이 클 뿐더러. Các bạn chú ý ở đây là chúng ta không có viết cách ra các bạn ha. 클 뿐더러 사회적 파장도 적지 않다. 적지 않다. Đây là cái câu để chúng ta thấy được rằng là cái sự kết hợp của cái cấu trúc 뿐더러 và đồng thời các bạn cũng so sánh với cái mẫu câu 뿐만 아니라. Một câu nữa, các bạn xem thêm một câu nữa. Ở đây chúng ta có thể thao trong đời sống. Thể thao trong đời sống là gì các bạn? 생활 스포츠. 생활 스포츠 không những góp phần vào thì vấn đề chúng ta dùng cái cấu trúc 뿐더러 này để giải quyết cho chữ không những, phải không các bạn? Không những góp phần vào việc giữ gìn sức khỏe cho người dân. 국민의 건강. Giữ gìn là gì các bạn? 지키다. Và mà còn giúp cho sử dụng thời gian nhàn rỗi. Thời gian nhàn rỗi đây các bạn có thể dùng cái gì? 한가하는 시간. Chúng ta có chữ yoga 시간, được không các bạn? Yoga 시간 một cách có ích. Một cách có ích thì các bạn có thể dịch thêm nhiều nghĩa khác nhau. Vậy thì ở đây chúng ta sẽ thử đưa ra một cái câu rồi các bạn nối lại nhé. Tình huống chúng ta có là 생활 스포츠는, thật ra câu này là trong sách giáo khoa phần bài tập của các bạn đấy. 생활 스포츠는 국민 건강은 지키는데 trong cái việc giữ gìn sức khỏe cho người dân. Rồi yoga 시간은 알짜게 보낼 수 있도록 도와준다. Thì ở đây các bạn có một cái từ
mà các bạn có thể đã biết rồi. Ipachihata. Ipachihata là gì các bạn? Có nghĩa là giúp cho. Toimi thege hata. Toumi thege hata. Thì ipachihata. Vậy thì chúng ta nói lại đây là ipachihal pundoro. Các bạn nhớ đây là không có viết cách các bạn nha. ipachihal pundoro. 여가 시간을 알차게 보낼 수 있도록 도와준다. Vậy thì cái câu như thế này thì chúng ta đã có thể nối được hai cái câu với cái nghĩa là không những cái gì đó mà còn một cái gì đó nữa. Được không các bạn? Vậy thì mẫu câu đầu tiên các bạn sẽ so sánh lại với Bunmananida, ôn tập lại và chúng ta thực tập cái cách nói này trong cái văn nói của mình. Các bạn nhé, và chúng ta sẽ sang cái mẫu văn phạm thứ hai với cô Khang. 네, 여러분은 주말에 보통 어떤 일을 하면서 보내세요? 저는 뭐 집안일을 한다거나 책을 읽는다거나 하면서 주말을 보냅니다. 자, 오늘의 두 번째 문법이에요. 두 번째 문법은 다거나라는 문법이 있는데요. 자, 여기에 예문에 있는 것처럼 주말에 책을 읽는다거나 집안일을 하면서 보내요. 이렇게 이야기하네요. 주말에 하는 일 여러 가지가 있어요. 하지만 그 중에서 책을 읽는다, 또 집안일을 한다, 이렇게 한두 가지 보기를 이야기해 줄 때 써줄 수 있는 문법입니다. 자, 니은, 는다거나 이렇게 되는데요. 여기에서 보시면 동사는 는다거나를 써주시면 돼요. 여기도 두 번째 예문 볼게요. 운동을 시작한다고 해서 바로 근육이 늘어난다거나 체력이 증진되는 것은 아니다. 이런 말이 나와 있네요. 자, 운동 시작한다고 해서 운동을 하면은 나오게 되는 여러 가지 일들이 있죠. 뭐 살이 빠지거나 굉장히 힘이 좋아지거나 아니면은 뭐 근육이 생기는 거나 이런 것을 보기로 한두 가지를 이야기하고 있어요. 살펴보면 늘어나다, 늘어난다거나, 자, 여기는 니은다거나, 그러니까 받침이 있을 때는 는다거나 받침이 없을 때는 니은다거나 이렇게 써줄 수 있습니다. 자, 이거는 동사의 경우 이렇게 될 수 있고요. 자, 그럼 형용사는 어떻게 될까요? 여러분도 혹시 감기에 걸리면 어떤 증상들이 나타나나요? 자, 감기에 걸리면 머리 아파요, 뭐 콧물이 나와요, 기침도 해요, 목도 아파요, 이런 증상들 나올 수 있겠죠? 예문은요, 머리가 아프다거나 또 콧물이 난다거나 하는 증상이 나온다. 자, 이것도 형용사인 경우는 어떻게 되나요? 그죠? 아프다 에서 그대로 거나만 붙여주시면 됩니다. 자, 다음 예문도 한번 보겠습니다. 기분이 우울하다, 또 외롭다, 생각이 들다. 자, 기분이 우울하다거나 또 어떤 생각, 외롭다거나 하는 생각이 들 때에는 친구에게 편지를 쓰곤 했어요. 자, 여기에 보시면 기분이 우울하다거나 외롭다는 생각 바로 연결해줘도 괜찮고요. 그 보기로 한두 가지를 든다고 했기 때문에 뭐뭐 한다거나 또 뭐뭐 한다거나 이렇게 보면은 하는 증상 이렇게 연결해 주는 것도 자연스럽습니다. 자, 이런 경우는 그냥 다거나로, 형용사는 다거나로 연결해 주세요. 자, 그럼 명사는 어떻게 될까요? 자, 명사인 경우에는요, 이렇게 연결해 줄 수 있는데, 여러분은 뭐 지금 미래에 하고 싶은 직업이 있나요? 저는요, 대학교 다닐 때는 선생님 또는 공무원 이런 직업에는 관심이 없었어요. 자, 명사, 선생님, 그죠? 일하거나 공무원이라거나로 연결시켜 줄 수 있네요. 하는 직업이 됐죠? 자, 다음 예문도 보시면 이런 직업에는 관심이 없었고요. 제가 정말 관심이 있었던 직업은요, 디자이너라거나 광고 기획자라거나 그런 창의적인 일에 흥미가 있었어요. 자, 이쪽은 받침이 없네요. 디자이너 그대로 라거나로 연결해 주네요. 그래서 명사인 경우에는 받침이 있을 때와 없을 때 구분해서 일하거나 라거나로 연결해 주시면 되겠습니다. 자, 그러면은 Hương 선생님과 연습해 보세요. Văn phạm của bài số 7, các bạn đã học mẫu văn phạm đầu tiên. Chúng ta có niên hoặc là nin, ta còn thà còn á. Như vậy thì các bạn có nhớ trước đây ở cái cấp sơ cấp và trung cấp chúng ta đã học một cái mẫu câu khác là danh từ thì cộng với na hoặc là ina các bạn ha. Và động từ thì chúng ta cộng với kona.
Với chữ na thì chúng ta có nghĩa là một sự lựa chọn, hoặc cái này hoặc là cái kia, cái này hay cái kia các bạn ha. Thì đây là cũng là một mẫu câu mở rộng, nâng cao hơn để chúng ta có cái dạng như thế, có nghĩa là có các cái sự chọn lựa hoặc cái này hoặc cái kia các bạn nha. Vậy thì chúng ta sẽ xem cái sự liệt kê các cái hành vi hay các cái trạng thái gì đó bằng cách là nối một động từ hay là một tính từ hay là một danh từ vào với cái cấu trúc này. Vậy thì với động từ thì chúng ta sẽ có cộng với niên hoặc là ninh tà còn á. Với tính từ thì các bạn sẽ cộng với thà còn á. Và với danh từ thì các bạn có hoặc không có y ra còn à. Vậy thì chúng ta sẽ sang phần thực tập một số câu để các bạn có thể xem được các cái mẫu câu áp dụng như thế nào. Và đặc biệt các bạn chú ý xem cái từ mình muốn nối vào đó là động từ, tính từ hay là danh từ để các bạn sử dụng cho đúng nhé. Vậy thì tình huống chúng ta đưa ra là 다이어트를 하기 위해서. 다이어트, các bạn có 다이어트 không? Các bạn có ăn kiêng không? 다이어트를 하기 위해서 갑자기 khoảng trống 무리해서 운동은 하면 오히려 역효과가 나타날 수 있으므로 주의해야 한다. Vậy thì cái khoảng trống ở đây các bạn có thể có những cái từ khóa gợi ý như thế này. Khi mà để mà ăn kiêng, nếu mà đột nhiên 갑자기, chúng ta có 굶다, nhịn đói các bạn ha. Chúng ta có 끼니를 거르다, chúng ta bỏ bữa, hoặc là 아침 식사를 거르다 là không ăn bữa sáng. Chúng ta thường như thế phải không các bạn? Có nghĩa là chúng ta nhịn một bữa nào đó, hoặc là chúng ta không ăn 1 hay 2 bữa nào đó, và hoặc là chúng ta không ăn sáng với nghĩ là để cho ăn kiêng, để cho giảm cân được thì chúng ta làm như thế. Nhưng mà 갑자기 이렇게 하면 이렇게 하거나 무리해서, đúng ra chúng ta đã học chữ con A rồi đúng không các bạn? Như vậy thì 굶다, 끼니를 걷는다, 아침 식사를 거르다 là các động từ, thì các bạn có thể lần lượt thêm vào 갑자기 굶는다거나, được không các bạn? 갑자기 굶는다거나, hoặc là 갑자기 끼니를 거른다거나, được không các bạn? hoặc là 아침 식사를 갑자기 아침 식사를 거른다거나. Chúng ta nối vào đây và thêm cái cấu trúc, thêm cái nội dung ở phía sau. Nếu bất ngờ mà các bạn hoặc là nhịn đói, hoặc là bỏ bữa, hay là 운동 무리해서 là vận động quá sức, thì 오히려 trái lại thì sẽ có 역효과 là cái tác dụng ngược lại, cái hiệu quả ngược lại với việc ăn kiêng, nghĩa là có thể tăng cân nữa đó các bạn. 나타날 수 있으므로 주의해야 한다. Chúng ta phải chú ý, bởi vì nếu như chúng ta làm những cái việc đó thì nó có thể xảy ra cái hiệu quả ngược lại. Thay vì chúng ta có thể giảm cân thì chúng ta bị tăng cân lên hơn nữa. Cho nên là phải chú ý. Đó là một ví dụ. Một ví dụ thứ hai nữa các bạn xem ở trường hợp này. 운동은 할 때 갑자기 구토 증상 là gì các bạn? 토하고 싶은 증상. 구토하는 증상은 느낀다면 잠시 운동은 멈추고 휴식을 취해야 한다. Nếu mà các bạn đang tập thể dục mà bỗng nhiên 구토 증상 là có cái triệu chứng là buồn nôn, thì nếu chúng ta cảm thấy cái triệu chứng buồn nôn thì phải dừng lại và nghỉ một chút. Như vậy thì một cái triệu chứng nào đó hoặc là cảm thấy buồn nôn thì cái từ khóa đây chúng ta có là 어지럽다, 어지럽다 hoặc là 숨이 차다, hoặc là chúng ta có 머리가 많이 아프다, 머리가 아파. Vậy thì nếu như đang tập thể dục, đang 운동 mà chúng ta có những cái chứng răng đó, như là 운동은 할 때 갑자기, các bạn dùng chữ 어지럽다 xem, 어지럽다거나 뭐 구토 증상은 느낀다면 tăng tha, nghĩa là hết câu luôn thì chúng ta có 어지럽다거나. Với cái thứ hai chúng ta có 숨이 차다, thì các bạn có gì? 운동은 할 때 갑자기 숨이 차다거나 구토 증상은 느낀다면, hoặc là 머리가 많이 아프다거나. Được chưa các bạn? Chúng ta áp dụng vào đây và với cái mẫu câu này để các bạn có thể thực hiện cái việc nối lại và liệt kê ra những cái triệu chứng mà có thể gây nguy hiểm mà buộc chúng ta phải dừng lại một tí
trước khi mà chúng ta dừng lại nghỉ một tí trước khi chúng ta tiếp tục tập, bởi vì nó sẽ nguy hiểm. Một câu ví dụ nữa, lần này các bạn có câu tiếng Việt, cái tình huống được nêu ra như thế này. Câu thì dài nhưng mà vấn đề chúng ta muốn nói ở đây là dùng cái mẫu cấu trúc phong phạm này các bạn ha. Việc thiện nguyện, việc làm 자원봉사, làm việc từ thiện đấy các bạn, không phải là một vấn đề khó khăn. 어려운 문제, 어려운 과제 아니고, mà có thể mang ý nghĩa, chỉ có thể mang ý nghĩa là giúp đỡ những người ở xung quanh mình, hoặc là những người hàng xóm. Hàng xóm là gì các bạn? Iut ở xung quanh ta, hoặc là tham gia vào những cái hoạt động cộng đồng, những cái hoạt động xã hội ở trong cộng đồng. Vậy thì câu này các bạn thử đặt ra xem, những cái từ gợi ý đấy. Việc thiện nguyện là 자원봉사, không phải là một vấn đề khó, không phải là một bài toán khó gì cả. 어려운 과제 hoặc là 어려운 문제, mà có thể mang ý nghĩa là một việc giúp đỡ, 돕다, hàng xóm ở xung quanh ta, 주변에 있는 이웃, và tham gia, 참여하다 vào những hoạt động xã hội của cộng đồng. Vậy thì câu chúng ta có là gì các bạn? Các bạn đọc câu của các bạn lên xem nhé. Chúng ta thể 자원봉사가 어려운 과제가 아니라, không phải là một vấn đề khó, không phải là một bài toán khó, mà 주변에 있는 이웃은 돕는다거나 공동체 사회 활동에 참여한다는 것을 의미할 수도 있습니다. Nghĩa là có thể chỉ có nghĩa là như thế này, thì cũng là việc chúng ta đã 자원봉사, chúng đã tham gia vào cái việc giúp đỡ, việc làm thiện nguyện. Như thì hoặc là giúp đỡ những người hàng xóm, hoặc là tham gia vào những hoạt động xã hội, thì chúng ta nối lại bằng cái cấu trúc ở đây, 돕는다거나, được không các bạn? Như vậy thì chúng ta có một cái câu ở đây, và các bạn có thể áp dụng cái mẫu câu này vào chúng ta làm những cái dạng mà khi chúng ta cần liệt kê những cái hành vi, hay là những cái đối tượng, hoặc là những cái trạng thái nào đó, hoặc là như thế này, hoặc là như thế kia, được không các bạn? Và chúng ta sang mẫu văn phạm tiếp theo. 네, 여러분 129쪽 말하기 연습을 같이 보겠습니다. 오늘 말하기 연습에서는요, 한국의 전통 스포츠에 대한 정보를 보고 같이 이야기를 나눠볼 거예요. 자, 그럼 먼저 정보 같이 살펴보겠습니다. 먼저 이야기할 것은 씨름이라는 스포츠예요. 한국 고유의 운동이고요. 자기를 보호하는 무예였습니다. 무예라는 것은 힘을 겨루는 운동을 이야기해요. 자, 이것은요, 어떤 종목이냐면은 이 씨름은 운동 중에서도 투기에 들어갑니다. 아까 투기 저 같이 잠깐 단어해 봤어요. 싸우는 경기라고 했습니다. 자, 그 두 사람이 서로 잡아요. 그래가지고 상대방을 먼저 넘어뜨리면 승리하는 경기입니다. 여러분 사진에 나와 있는데 한번 보시면 될 것 같아요. 자, 이 경기는요, 언제 자주 했냐면은 단오절 음력 5월 5일, 그 한국의 명절 중에 하나인데요. 단오절에 자주 했었고요. 또 추석, 음력 8월 15일인데 이런 명절에 주로 해온 운동 경기였어요. 자, 이 경기의 특징은요, 레슬링이나 유도와 같은 투기하고 굉장히 비슷합니다. 그래서 한국 선수들이 많이 선전을 하는 편이다. 레슬링과 유도 같은 경기에서 한국 선수들이 선전을 하다 해서 좋은 경기를 보여주다 단어에서 잠깐 나왔네요. 이 정보를 가지고 우리가 오늘 선생님하고 같이 공부했던 문법 기억나시나요? 을 뿐더러, 그리고 니은는 가거나 사용하면서 대화를 나눠볼 거예요. 어디에서 문법들 사용하고 있는지 한번 확인하면서 들어보시기 바랍니다. 씨름은 한국 고유의 운동일 뿐더러 자기를 보호하는 무예라고 들은 적이 있는데 정확히 어떻게 하는 경기인지는 모르겠어요. 투기 종목의 하나인데 두 사람이 서로를 잡고 상대방을 먼저 넘어뜨리면 승리하는 경기예요. 단오절이 되었다거나 추석 같은 명절에 주로 하지요. TV에서 본 적 없어요? 네, 운동 이름은 들어봤는데 직접 본 적은 없어요. 씨름은 올림픽 같은 종합대회에 채택된 종목인가요? 아니요. 하지만 이와 비슷한 투기 종목에는 레슬링과 유도가 있는데
한국 선수들이 많이 선전을 하는 편이에요. 그렇군요. 그래도 앞으로는 레슬링이나 유도뿐만 아니라 씨름 경기도 쉽게 볼 수 있었으면 좋겠어요. 네, 여러분 잘 들어보셨나요? 대화문 같이 알아보겠습니다. 자, 또한 씨가 먼저 이야기하네요. 씨름은 한국 고유의 운동일 뿐더러 자기를 보호하는 무예라고 들은 적이 있는데 정확히 어떻게 하는 경기인지는 모르겠어요. 그래서 어떤 경기인지 지금 질문을 하고 있는 거죠. 위에 이쪽 정보를 이용하고 있네요. 여기에서 뿐더러 썩죠. 그래서 이런데 정확하게 어떻게 하는 경기예요? 해서 자세하게 이야기해주고 있어요. 투기 종목의 하나인데요. 두 사람이 서로를 잡고 상대방을 먼저 넘어뜨리면 승리하는 경기예요. 이쪽 거. 그리고 단오절이 되었다거나 또 추석 같은 명절에 주로 하지요. 여러 가지 자주 하는 날들이 있지만은 이런 날들을 보기로 들었어요. 단오절이 되었다거나 추석 같은 명절에 주로 하죠. 우리 여기 교재에는 되었다거나 나와 있지만은 뭐 단오절 명사로 해서 일하거나 해줘도 괜찮습니다. 자, TV에서 본 적이 있나요? 물어보니까 다음에 또한 씨가 네, 운동 이름은 들어봤는데 근데 직접 본 적은 없어요. 씨름은 올림픽 같은 종합대회에 채택된 종목인가요? 종합대회라고 했는데 올림픽 같은 큰 경기를 이야기하죠. 거기에 선택되었느냐고 물어봤더니 아니요. 하지만 이와 비슷한 투기 종목에는 레슬링과 유도, 앞에 나왔죠? 유도가 있어요. 있는데 한국 선수들이 이런 경기, 레슬링과 유도 같은 경기에서 많이 선전을 하는 편이에요. 잘 싸우는 편이에요. 왜? 씨름을 해왔기 때문이죠. 아, 그렇군요. 그래도 앞으로는 레슬링이나 유도뿐만 아니라 씨름 경기도 쉽게 볼 수 있었으면 좋겠어요. 자, 이렇게 대화를 마무리했습니다. 여러분, 또한 씨와 유진 씨의 대화, 우리 문법 사용된 부분 확인하면서 다시 한번 들어보시기 바랍니다. 씨름은 한국 고유의 운동일 뿐더러 자기를 보호하는 무예라고 들은 적이 있는데 정확히 어떻게 하는 경기인지는 모르겠어요. 투기 종목의 하나인데 두 사람이 서로를 잡고 상대방을 먼저 넘어뜨리면 승리하는 경기예요. 단오절이 되었다거나 추석 같은 명절에 주로 하지요. TV에서 본 적 없어요? 네, 운동 이름은 들어봤는데 직접 본 적은 없어요. 씨름은 올림픽 같은 종합대회에 채택된 종목인가요? 아니요. 하지만 이와 비슷한 투기 종목에는 레슬링과 유도가 있는데 한국 선수들이 많이 선전을 하는 편이에요. 그렇군요. 그래도 앞으로는 레슬링이나 유도뿐만 아니라 씨름 경기도 쉽게 볼 수 있었으면 좋겠어요. 네, 그럼 연습 문제로 대화문 한번 같이 만들어 보겠습니다. 이번에 나온 한국의 전통 스포츠는요, 태권이라는 스포츠예요. 여러분 혹시 본 적이 있나요? 한국의 전통 무예예요. 이것도 무예 중에 하나고요. 중요 무형 문화재입니다. 자, 이것은 여러분 혹시 인터넷에서 한번 태권이라고 쳐서 찾아보세요. 움직임이 매우 재미있거든요. 자, 자세하게 알아보면 무술 종목이고요. 상대 허점이라는 것은 상대가 잘 준비하지 못하고 있는 빈 곳을 이야기해요. 그것을 이용해서 발로 차거나 걸어서 넘어뜨리는 무예라고 합니다. 몸을 부드럽게 움직여요. 보통 무예처럼 딱딱하지 않고요. 굉장히 춤처럼 부드럽습니다. 그래서 탈춤이라고 하는 한국의 전통 춤이 있는데요. 그것처럼 경쾌하게 움직인다는 특징이 있다라고 설명해 주었어요. 자, 이거 관련해서 태권도가 나왔는데요. 이는 한국 고유의 무술이자 국제적으로 공인된 스포츠다. 태권도를 설명해 주는 거죠. 태권도는 한국 고유의 무술이고 이것은 국제적으로 공인된, 그래서 종합운동 경기, 올림픽과 같은 경기에도 정식 종목으로 채택이 되어 있죠. 자, 이 정보를 가지고 또한 씨와 유진 씨가 대화를 하겠습니다. 같이 한번 대화 한번 만들어 볼게요. 자, 무엇은 무엇뿐더러 어떤 거 얘기하죠? 그죠? 태권은 무엇이에요? 그죠? 한국의 전통 무예 명사니까 무예 일 뿐더러.
중요 무형문화재라고 들은 적이 있는데 정확히 어떻게 하는 경기인지 모르겠어요. 유진 씨가 설명합니다. 무엇인데요? 뭐예요? 무술 종목의 하나죠. 하나인데 자세히 설명하면 상대의 허점을 이용하여 발로 차거나 걸어서 넘어뜨리는 무예예요. 또 설명. 몸을 부드럽게 움직인다거나 탈춤처럼 경쾌하게 움직인다는 특징이 있죠. 그 특징을 한두 가지 보기로 이용할 때, 보기를 이야기할 때 은다거나 써줬네요. 움직이다 해서 움직인다거나 연결해 주었죠. TV에서 본 적 없어요? 네, 운동 이름은 들어봤는데 직접 본 적은 없어요. 태권은 올림픽 같은 종합대회에 채택된 종목인가요? 아니요. 하지만 이와 비슷한 무술 종목으로는 뭐가 있어요? 네, 태권도가 있는데요. 태권도 설명하죠. 이것은 한국 고유의 무술이자 국제적으로 공인된 스포츠예요. 아, 그렇군요. 그래도 앞으로는 태권도뿐만 아니라 태권 경기도 쉽게 볼 수 있었으면 좋겠어요. 자, 이렇게 해서 대화문 만들어 봤습니다. 여러분, 이 대화문 저하고 같이 연습해 볼까요? 이번에는 여러분이 유진을 하고요. 제가 부안을 해 볼게요. 자, 그러면 저부터 이야기하겠습니다. 태권은 한국의 전통 무예일 뿐더러 중요 무형문화재라고 들은 적이 있는데 정확히 어떻게 하는 경기인지 모르겠어요. 네, 운동 이름은 들어봤는데 직접 본 적은 없어요. 태권은 올림픽 같은 종합대회에 채택된 종목인가요? 그렇군요. 그래도 앞으로는 태권도뿐만 아니라 태권 경기도 쉽게 볼 수 있었으면 좋겠어요. 네, 이렇게 해서 대화문 만들어 봤습니다. 여러분 아래쪽에 있는 한국의 전통 스포츠들도 정보들 한번 읽어보시고 대화문 만들어서 연습해 보시기 바랍니다. 자, 여러분 지금 같이 읽기 해볼까요? 스포츠에 관련 읽기 내용인데요. Chúng ta sẽ có một cái nội dung đọc liên quan đến vấn đề thể thao các bạn nhé. Chúng ta đã học về về thể thao gì thì thể thao đối với đời sống cũng như là thể thao đối với cái tầm quốc tế thì nó có ảnh hưởng như thế nào. Thì đây là cái bài đọc nói về cái vai trò của thể thao ở trên tầm quốc tế. Thì các bạn xem trước nhất khi thể hiện một cái bài đọc này thì các bạn vẫn nhớ là chúng ta có các cái kỹ năng là scanning và skimming phải không các bạn? Có nghĩa là đọc lướt và đọc tìm những cái ý chính. Vậy thì với bài này chúng ta sẽ scanning, chúng ta sẽ skimming để chúng ta tìm ra các cái đoạn. Ở đây chúng ta có 4 đoạn các bạn. Về cơ bản là 4 đoạn. Đây là trong sách đó các bạn xem đây có 4 đoạn gì thì 4 đoạn này được pattern, có nghĩa là được sắp xếp chưa có đúng vị trí đúng của nó, chưa có theo vị trí. Như vậy thì chúng ta sẽ đọc và chúng ta tìm ra vị trí nào là vị trí thứ nhất, có nghĩa là sắp xếp lại 4 đoạn này, đoạn nào ở trước, đoạn nào ở sau cho nó phù hợp. Như vậy thì các bạn xem này, ở đoạn này nhắc lại là chúng ta đang ở cái thứ tự là theo cái thứ tự không đúng với cái bài đọc các bạn nhé. Như vậy thì đoạn số 1 Sport 외교 에 대한 중요성. Cái nội dung đưa ra trong đoạn này, không phải là trong bài các bạn ha. Trong đoạn này thì câu nào là câu chính là các bạn xem. 외교 에 대한 từ sport 외교. Vậy thì cái khái niệm sport 외교, ngoại giao về thể thao đó là như thế nào? 중요성이 높아지는 것은 스포츠가 국제사회에 끼치는 영향력이 그만큼 중대되었음을 반증하는 것이다. Các bạn thấy câu khá là dài các bạn ha. 반증하다, chứng minh rằng là cái 영향력, cái lực ảnh hưởng của cái thể thao sport. Các bạn thấy đó là
Nó ảnh hưởng đến đâu? Ảnh hưởng vào cái quốc gia xã hội, nghĩa là thể thao nó ảnh hưởng tới cái xã hội quốc tế như thế nào, và chung vô song, cái tính quan trọng của cái ngoại giao thể thao đó nó đã nâng cao cái việc mà cái tính nâng cao cái tính quan trọng của cái ngoại giao thể thao đó, nó đã chứng minh cho chúng ta thấy rằng cái lực ảnh hưởng vào của thể thao đối với cái xã hội quốc tế là nó lớn như thế nào. Như vậy thì với đoạn này thì câu này là câu chủ đề, nhưng mà chúng ta sẽ xem tiếp tô hành. Đây là những cái yếu tố, những cái xin hô, những cái tín hiệu cho chúng ta thấy được cái cấu trúc liên kết của trong đoạn, phải không các bạn? 또한 한국에서 스포츠 외교에 많은 관심을 가지고. Ở Hàn Quốc thì cái lĩnh vực ngoại giao này nó được quan tâm rất là nhiều. 발전시키기 위해서, và để phát triển đó thì là 노력하는 것은 한국이 다른 선진국에 영향력은 끼칠 수 있을 만큼 스포츠 강대국 là gì các bạn? Là một cường quốc đúng không các bạn? 있기 때문일 것이다, nghĩa là cái sự quan tâm với cái lĩnh vực thể thao này, và đặc biệt là cái ngoại giao thể thao này thì ở Hàn Quốc dành cho một cái sự quan tâm lớn, và cái sự nỗ lực của họ thì không thua gì 끼칠 수 있는 만큼 스포츠 강대국 있기 때문입니다. Hàn Quốc là một cái quốc gia mà thể thao, trong lĩnh vực thể thao thì họ tự hào họ là một cái 강대국, như là một cái cường quốc về thể thao vậy các bạn. 따라서, đây cũng là một tín hiệu, phải không các bạn? 따라서 스포츠 자체에 대한, riêng cái bản thân cái thể thao đó các bạn. Riêng bản thân cái thể thao đó là 격려도 중요할 뿐더러. Các bạn gặp lại cái mẫu câu chúng ta vừa học trong bài hôm nay phải không ạ? Không chỉ là cái sự động viên đối với bản thân cái môn thể thao, không chỉ là những cái động lực, những cái sự khuyến khích đối với bản thân cái môn thể thao, mà 스포츠 외교에서도 không những mà còn các bạn 강대국으로 발돋움할 수 있게, 발돋움하다 nghĩa là gì các bạn? 발돋움하다, chúng ta có một cái cấu trúc với cái 발돋움하다 thì chúng ta sẽ có một câu thử như thế này. 그 나라는 세계적인 공업국으로 발돋움했다. Chúng ta có 발 là gì? Chân hả các bạn? 돋다 là nhón lên, giống như là chúng ta rướn chân lên, nhón chân lên các bạn. Như vậy thì 발돋움하다 chúng ta có thể dịch là vươn lên, hay là tiến lên, hay là phấn đấu thành, nghĩa là cái nước đó đã phấn đấu trở thành một cái nước công nghiệp trên thế giới, được không các bạn? 발돋움했다. Thì vậy thì trở lại cái câu vừa rồi thì chúng ta thấy là 강대국으로 발돋움은 할 수 있게 지속적인 관심과 노력. Khi trong các cái câu thì các bạn thể thấy những cái từ ngữ nó có cái mang cái tính liên hoàn với nhau là như vậy. Quan tâm và nỗ lực, nghĩa là để trở thành một cái quốc gia mà một cái cường quốc, có thể là một cái cường quốc trong cái ngoại giao về thể thao á, thì không ngừng, nghĩa là liên tục cần phải có những cái cần phải đổ vào, cần phải có được những cái sự quan tâm và những sự nỗ lực không ngừng. 지속적인 관심과 노력. Bạn thấy đây là những cái kết nối và các cái từ nó có những cái nghĩa gần với nhau để tạo nên cái tính logic cũng như là cái tính thuyết phục cho đoạn văn. Và chúng ta có một câu nữa với 발돋움했다 này các bạn. 그는 어떤 배우, một người nào đó, 그 드라마를 통해 정준 스타로 발돋움했다. Cái người đó, cái diễn viên đó hay là một cái ca sĩ nào đó đã thông qua drama, thông qua cái phim truyện truyền hình mà trở thành một cái ngôi sao trẻ. 정준 스타로 발돋움했다. Anh ta đã phấn đấu để trở thành một cái ngôi sao trẻ thông qua cái drama, thông qua cái
phim truyện truyền hình. Chúng ta tiếp theo đoạn thứ hai các bạn nha. Chúng ta còn những 4 đoạn nữa các bạn. 즉 국가 대표급 선수 출신. Có nghĩa là xuất thân như là một cái cầu thủ ở cái cấp quốc gia, 국가 대표 các bạn ha. Vậy thì ở đây chúng ta thấy 즉 vậy thì trước khi đọc cái đoạn này thì các bạn nhìn thấy các cái tín hiệu, chúng ta sẽ tìm ra những cái tín hiệu. Chính vì thế mà chúng ta cần cái kỹ năng scanning và chúng ta cần kỹ năng skimming là như vậy các bạn. Nghĩa là chúng ta tìm ra những cái tín hiệu, những cái信hô mà nhận ra rằng cái đoạn đó nó sẽ ở đâu. Ví dụ như bây giờ chúng ta có 4 đoạn này, 1, 2, 3, 4. Như vậy thì đoạn nào sẽ ở vị trí nào? Vậy thì cái đoạn thứ nhất liệu có ở vị trí đầu tiên được không? Giờ sang đoạn thứ hai chúng ta đặt ra câu hỏi là với cái yếu tố trước này. Các bạn sang một đoạn thứ 3 nữa đi nhé. đoạn thứ 3. 최근 국제사회에서는 스포츠를 통해 국가의 브랜드 가치를 높이고 자국의 이익은 도모하는 행위를 쉽게 찾아볼 수 있다. Gần đây thì những cái vấn đề gì đó, nó nêu ra những cái vấn đề gần đây thì trong xã hội quốc tế thì thông qua cái việc thông qua cái môn thể thao thì người ta có thể nâng tầm quốc gia lên, hoặc là người ta có thể mang lại những cái những cái lợi ích cho quốc gia. Có thể tìm được nhiều cái ví dụ dễ dàng về những việc này. Vậy thì ở đây các bạn thấy ở trong đoạn này chúng ta có 스포츠 외교가 활성화되고 있기 때문이다. Bởi vì cái 스포츠 외교 này, ở đoạn thứ 3 này chúng ta cũng thấy có cái khái niệm là 스포츠 외교 các bạn nha. Và 잘 이용하면 큰 효과를 거둘 수 있지만, nếu mà vận dụng cái điều này tốt thì sẽ có thể có được những cái hiệu quả tốt. Nhưng mà 잘못하면, nếu mà ngược lại thì 오히려 국제사회에 미운 오리가 되기 십상이다. Trở thành 미운 오리, nghĩa là trở thành một cái đối tượng không có được yêu thích. Nghĩa là qua cái việc vận dụng cái thể thao ngoại giao này thì chúng ta có thể trở thành mang lại nhiều cái lợi ích cho quốc gia. Nhưng mà ngược lại các bạn có thể đơn cử là những cái việc chơi không công bằng trong thể thao, hay là những cái hành động xấu trong thể thao thì nó sẽ ảnh hưởng tới uy tín của đất nước, đúng không các bạn? Như thì ở đoạn thứ 2 này, đoạn thứ 3 chúng ta cũng có cái nghĩa như vậy. Vì đoạn thứ 4 chúng ta có 이처럼. Vậy thì chúng ta sẽ lưu ý đoạn thứ 2 với chữ trước và đoạn thứ 4 이처럼 thì hai đoạn này liệu nó có thể đứng được làm vị trí đầu tiên không? Có thể ở vị trí thứ nhất không các bạn? 즉, có nghĩa là mới vào một cái đoạn viết, một bài viết thôi mà có nghĩa là thì có được không bạn? Không, có nghĩa là đoạn thứ 2 và đoạn thứ 4 이처럼 cũng vậy, như thế này. Vậy thì chúng ta không thể dùng hai đoạn này cho nó đứng ở vị trí thứ nhất. Đó là cái chỗ mà các bạn dùng một cái tín hiệu nào đó, các bạn tìm ra xem những cái đoạn này có thể đứng được ở vị trí đầu tiên hay không. Và chúng ta đã có thể loại được đoạn thứ 2 và đoạn thứ 4 ra khỏi cái vị trí thứ nhất. Vậy thì ở vị trí thứ nhất này chúng ta còn lại đoạn gì các bạn? Thứ 3 và thứ nhất phải không ạ? Thứ 3 và thứ nhất. Vậy thì chúng ta sẽ lại tiếp tục so sánh. Thì chúng ta có 입지를 굳건히 하기 위한 역할을 할 수 있다. 국제사회에서 입지, một cái vị trí ha các bạn ha, một cái vị trí. Và 한국의 위상 là cũng là cái vị trí các bạn nhé, một cái lập trường, một cái vị trí, một cái chỗ đứng. 굳건히 하기 위한 역할을 할 수가 있다. Cái chỗ đứng ở trong xã hội quốc tế, 국제사회에서, và 한국의 위상 là vị trí, một cái thế. Vậy thì còn lại đoạn số 3 và đoạn số 1 thì các bạn lại tiếp tục đi so sánh. Chúng ta trở lại với đoạn số 3 nhé. 최근 국제사회에서는, ở cái câu đầu tiên này các bạn, gần đây trong xã hội quốc tế như thế nào đó. Và trở lại với đoạn số 1 xem nào các bạn. Số 1 chúng ta có gì? 스포츠 외교에 대한 중요성이 높아지는 것은, cái việc mà cái tầm quan trọng của cái ngoại giao thể thao á,
thì nó cái gì đó. Vậy thì các bạn sẽ so sánh xem đoạn 1 với đoạn 3 thì đoạn nào chúng ta có thể cho ở vị trí đầu tiên. Đây là chúng ta đang dùng cái cách scanning và skimming, nghĩa là thay vì các bạn phải đi đọc hết từng chữ từng câu, các bạn phải tra từ điển để tìm hết nghĩa, thì các bạn có thể dùng các cái tín hiệu để làm sao tìm ra được cái vị trí. Như vậy thì bằng cách loại cái đoạn số 2 và đoạn số, chúng ta đã loại đoạn nào các bạn? Đoạn số 2 và đoạn số 4 đúng không ạ? Đoạn số 2 và đoạn số 4 nè. Như vậy thì chúng ta còn lại thì ở đây 최근 국제사에서 thì các bạn sẽ lần ra và cái đoạn ở vị trí xứng đáng nhất, cái vị trí đúng phù hợp nhất. Đầu tiên thì chúng ta sẽ có đoạn số 3 các bạn ha. Và tiếp tục như vậy, bằng cách như thế thì chúng ta xem coi nếu như mà đầu tiên mở đầu như thế chúng ta đã chọn ra được vị trí rồi thì kết thúc nó như thế nào các bạn? 미운 오리가 되기 십상이다, trở thành một cái đối tượng không có được yêu chuộng, một cái đối tượng ghét bỏ trong cái xã hội quốc tế. Vậy thì số 3 xong rồi sẽ tới đoạn nào các bạn? Các bạn thấy ở đây có được không? 이처럼 현대 được không các bạn? Chúng ta có cái so sánh và chúng ta sẽ thấy là 이처럼. Vậy thì vừa rồi nó đang đề cập tới cái việc là nó hoặc là trở thành cái lợi thế, hoặc là trở thành một cái thế rất là yếu trong cái môi trường quốc tế. như vậy thì ở đây 사회에서는 과거와는 다르게 스포츠 외교의 중요성이 나날이 커지고 있으며 이는 한국의 국제 사회에서는 입지를 như vậy thì chúng ta sẽ thấy là như thế này, nghĩa là hoặc là nó liên hoàn được, các bạn sẽ thấy nó liên hoàn được với cái đoạn thứ 3. Cho nên là từ đây các bạn sẽ thấy là cái ý nghĩa nó sẽ kết thúc và chúng ta sẽ lần bằng cách đó các bạn sẽ tìm ra đoạn 4, đoạn 3, đoạn 4 và chúng ta sẽ trừ. Sau đoạn 4 rồi thì chúng ta thấy là cái gì đây? 스포츠 외교에 대한 투자가 확대되어야 한다. Phải nâng cao những cái đầu tư, phải mở rộng những cái đầu tư cho cái thể thao. Vậy thì đoạn 3, đoạn 4 và chúng ta thấy đoạn còn lại, hai đoạn còn lại trừ 국가대표급 선수 출신 thì có nghĩa là, thì chúng ta sẽ thấy cái việc có nghĩa là này nó sẽ giải thích cho một đoạn nào đó. Và theo phép loại trừ thì cuối cùng chúng ta sẽ có đoạn số 1. Số 1 các bạn ha. Đoạn số 1 ở đây. Như vậy thì chúng ta đã có được cái đáp án cho cái phần này. Bằng cái cách đó thì ở đây không phải là vấn đề chúng ta sẽ chỉ ra như thế nào, nhưng mà các bạn sẽ tìm cái cách để scanning và skimming để tìm ra các cái nội dung mà chúng ta cần. Ngoài ra, ở sau khi chúng ta tìm ra vị trí của 5 đoạn này rồi thì các bạn xem này, chúng ta có một đoạn cuối cùng nữa. thì 그 대표적인 예가 바로 중국이 소련 견제를 위해 미국과 친교를 맺고자 그 수단으로 탁구 경기를 이용한 핑퐁 외교이다. Đây là một cái ví dụ các bạn. Vậy thì các bạn sẽ tìm xem cái đoạn này nó sẽ đứng ở vị trí nào, đoạn này có thể ghép vào được ở vị trí nào trong 4 cái đoạn này. Nghĩa là chúng ta sẽ tìm xem 그 대표적인 예, một cái ví dụ cụ thể. Thì các bạn xem coi những cái đoạn chúng ta có là cái gì. Nãy có một cái phần nào đó chắc là nó bị gián đoạn nghĩa phải không các bạn? Các bạn thử xem ở đây. 미운 오리가 되기 십상이다, trở thành một cái đối tượng bị ghét bỏ. Vậy thì cái 미운 오리 đó được đưa ra là một cái ví dụ. 그 대표적인 예가. Vậy thì các bạn sẽ thấy chúng ta sẽ bổ sung vào đây cái đoạn số 5. Đoạn số 5. Vậy thì cấu trúc mà chúng ta có hoàn chỉnh nhất là 3, 5, 4, 2, 1 không các bạn? Thì đó là cái cách mà để các bạn lần ra và các bạn có được cái sự đọc hiểu, cái môn đọc hiểu. Và qua đây thì chúng ta cũng thấy được rằng là cái tầm quan trọng của cái môn thể thao trên trường quốc tế. Thì một nước có thể sử dụng cái quan hệ ngoại giao thể thao để nâng cao cái vị trí, nâng cao cái tầm ảnh hưởng của đất nước mình, và thông qua các cái ngoại giao thể thao để mở rộng những cái quan hệ quốc tế và những cái hợp tác quốc tế nữa. Và sau đây thì các bạn sẽ gặp lại cô Căng.
네, 오늘날 스포츠는요, 운동으로서의 의미만 있는 것이 아니라 정치, 사회, 경제적으로도 굉장히 밀접하게 관계가 되어 있어요. 자, 여러분 교재 139쪽에 쓰기 연습을 보시면은, 한국은 남북으로 나눠져 있죠? 남북으로 나눠진 한국에서의 축구가 갖는 의미를 나타내는 예시글이 나와 있습니다. 자, 이 글을 바탕으로 해서 우리 베트남 사회에서는 어떤 스포츠가 어떤 의미를 가지고 있는지 한번 생각해 보시기 바랍니다. 자, 그러면 교재에 나와 있는 글의 구성부터 먼저 살펴보겠습니다. 자, 먼저 한국인이 생각하는 축구의 매력. 첫 번째 단락에 나와 있고요. 그 다음에 한반도의 남북 관계를 위한 축구의 역할. 한반도라는 곳은 한국과 그 다음에 북한, 남한과 북한이 위치하고 있는 곳의 이름을 한반도라고 하죠. 그곳에서 남북 관계를 위한 축구의 역할을 이야기하고 있고요. 마지막에 축구를 통한 기대, 그리고 앞으로의 전망을 통해 전망, 이렇게 해서 세 단락으로 우리 구성을 해봤어요. 자, 여러분들도요, 예시글을 보신 다음에 베트남이 생각하는 어떤 그 스포츠 경기의 매력과 이것을 위한 어떤 그 스포츠를 통해서 우리가 기대할 수 있는 무엇을 위한 이 스포츠의 역할, 그리고 이 스포츠를 통한 기대와 앞으로의 전망, 이런 구성으로 해서 써주시면 될 것 같습니다. 자, 그럼 예시글을 같이 한번 살펴보겠습니다. 자, 먼저 첫 번째 단락은 한국인이 생각하는 축구의 매력이에요. 자, 여기에서 중요한 표현은 무엇은 무엇이다 보니 무엇이 중요하다, 이런 표현이 나와 있네요. 자, 살펴보면 흔히 축구는 지구촌의 스포츠라고 불린다. 지구에서 굉장히 전 세계적으로 굉장히 인기가 많은 경기지요. 그래서 지구촌의 스포츠라고 한대요. 여러 가지 종목이 있지만 그 중에서도 특히 축구가 사랑받는 이유는 단순함 때문이다. 그래서 단순함 이유라고 먼저 얘기해 주고요. 공간에도 별 구애를 받지 않는다라고 했어요. 그 장소가 어디든지 상관이 없는 거죠. 크게 방해받지 않는 것이고요. 또 경제적인 능력에 상관없이 누구나 즐길 수 있다. 돈이 많이 필요하다거나 하는 스포츠가 아니라는 말이죠. 게다가 축구는 스포츠 중에서도 가장 많은 인원이 참여하는 경기이다 보니, 자, 오늘 여기에 나온 문형이 여기 나와 있네요. 많은 인원이 참여하는 경기이니까 무엇보다도 협동심이 중요하다. 여럿이 힘을 모아서 무언가를 이루어내는 것이죠. 이것이 축구가 갖는 매력이다. 자, 축구는 작게는 11명을 하나로 만들고, 축구팀 11명이잖아요. 그리고 결국에는 모두를 하나로 만든다. 자, 이렇게 해서 한국인이 생각하는 축구의 매력, 아까 단순하고요. 그 다음에 장소의 구애를 받지 않는 것도 있었고요. 돈이 필요한 것도 아니었죠. 그리고 무엇보다도 협동심도 중요했고요. 자, 그리고 모두를 하나로 만든다. 이런 매력이 있다고 앞에 제시해 주었습니다. 자, 두 번째 단락에서는요, 남한과 북한이 있는 이 한반도에서 이 남북관계를 위한 축구의 역할을 이야기합니다. 자, 어떤 역할을 하다, 역할을 담당하다 라는 말도 있고요. 그것의 기본과 바탕이 된다, 밑거름이 되다라는 표현도 써주고 있어요. 자, 그리고 역할을 주도하다, 자기가 앞장서서 이끌어 나가다는 말이죠. 남북관계에서도 축구는 이런 역할을 담당해 왔는데, 이런 하면 앞에 있었던 하나로 만드는 그런 역할을 말하는 거예요. 지난 2010년 남아프리카 공화국 월드컵에서 남북 동반 본선 진출이라는 쾌거를 이루어 전 국민의 감동을 자아낸 것이다 라고 했어요. 지난 2010년 월드컵에서 남한도 북한도 함께 본선에 진출했다는 이야기를 하고 있네요. 자, 그래서 굉장히 전 국민이 감동했었죠. 특히 축구는 지난 1990년대를 기점으로 해서 남북 화해 무드를 조성했어요. 조성하다는 우리 만들다라는 말이죠. 이때부터 이 축구를 통해서 남한과 북한이 조금 사이가 좋아졌거든요. 그래서 스포츠 가교는 두 개를 잇는 다리라는 말이죠. 역할을 해오면서 남북 단일팀 출전의 밑거름이 된다거나, 우리 보기를 이야기해 주는 거, 뭐뭐 한다거나 또 뭐뭐 한다. 그래서 남북 단일팀, 남북이 하나의 팀으로 나가는 것을 말해요. 또 2000년 시드니 올림픽부터 9차례에 걸쳐서 국제대회에서 남북 공동 입장, 함께 경기장에 들어가는 거죠.
자, 이런 것들이 이뤄내는 등의 역할을 주도했어요. 그래서 보기로 이렇거나 이런 역할들을 이끌어 왔었습니다. 다른 경기가 아니라 어떤 경기가 했던 거예요? 바로 축구가 이런 역할들을 해왔던 거죠. 그래서 남북관계를 위한 축구의 역할들을 정리해 주었어요. 자, 마지막 단락에서는요, 축구를 통한 기대와 또 앞으로의 전망에 대해서 이야기하고 있습니다. 자, 여기에서는 무엇한다는 면에서, 측면에서 이러한 효과를 나오게 할 수 있다. 계속 많이 밑으로 나오게 한다는 거 파생시키다라고 얘기해요. 자, 그리고 물꼬를 트는 계기를 만들어준다. 이런 표현도 있는데, 물꼬라는 것은 물꼬를 트다라고 해서 물꼬를 트다 같이 해줘야 되는데, 여러분 혹시 농사를 짓는 논 아세요? 벼 농사를 짓는, 우리 베트남에서도 벼 농사를 많이 짓죠? 자, 벼 농사를 짓는 논이 있을 거예요. 이렇게 벼들이 나오면 벼가 잘 익으려면 우린 논에서는 물이 필요하잖아요. 물이 들어가야 되는데 물이 들어가기 위해서 길이 있습니다. 이쪽을 통해서 물이 들어가고 나가는 길이에요. 이것이 물꼬예요. 이 길을 연다라는 뜻으로 해서 물꼬를 틀다라고 이야기합니다. 자, 남북 간의 스포츠 교류는 다른 분야, 타 분야가 지닐 수 없는 신체적 접촉을 통한 상호 교류라는 면에서, 이 측면에서 민족의 동질성 회복이라는 커다란 효과를 파생시킬 수 있다. 자, 문장이 좀 어렵지만 다른 거 아니에요. 여러분, 다른 것보다도요, 이렇게 함께 싸우고 축구 경기하고 부딪히고 신체적 접촉을 통하는 거잖아요. 그래서 함께 교류하죠. 이렇게 되면서 우리는 동질성, 같은 성질을 지녔다. 이것을 회복한다라는 효과를 만들어낼 수 있다는 거예요. 특히 축구라는 스포츠를 통한 남북 대화합과 민족 공동체 의식, 우리 민족은 하나다. 이런 생각은 남북 교류의 활성화에 물꼬를 트는 계기를 만들어 줄 것이다. 자, 축구를 스포츠를 하면서 그래, 우리는 같은 언어를 가졌지. 우리는 하나였지. 그래서 이것을 통해서 이게 물꼬를 틀고 이것을 시작으로 해서 남북 교류가 더 활성화될 것이다. 자, 이런 내용이 있네요. 자, 따라서 앞으로도 어떠한 정치적 어려움이 있을지라도 남북을 하나의 연결고리로 묶어줄 수 있는 우리 국민의 뜨거운 성원과 참여가 계속되어야 된다. 그래서 앞으로의 그 전망과 기대를 이야기해주고 있어요. 그래서 계속 축구가 우리가 중요하게 이런 역할을 하고 있기 때문에 관심도 가져야 되고 성원, 그 도움 그리고 참여도 계속되어야 한다라는 제언으로 마무리를 해주고 있습니다. 자, 이런 3단계 구성으로 해서 우리가 글을 한번 만들어 봤는데요. 자, 여러분들도 이런 표현 그리고 구성을 바탕으로 해서 우리 베트남 사회에서 또 어떤 스포츠가 갖는 의미를 한번 생각해 보시고 글쓰기를 한번 해보시기 바랍니다. 여러분 잘 배워보셨나요? 오늘 현대사회와 스포츠 주제로 한국의 전통 스포츠도 알아보고 스포츠 산업 등 여러 가지 이야기를 해봤습니다. 네, 재미있게 배워보셨나요? 우리 교재의 칠과 뒷부분에 문화가 있는데요. 거기에서는 한국의 그 응원 문화를 알 수 있는 붉은 악마와 거리 응원에 대한 읽기가 나와 있습니다. 이 부분도 잊지 말고 읽어보시기 바랍니다. 그럼 저희는 다음 시간에 뵙겠습니다. 안녕히 안녕히 계세요. 계세요.